Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh tráng kẹp cuốn nha. Bánh tráng kẹp nước cốt dừa theo kiểu miền Tây. Bánh giòn rụm thơm phức luôn. Mình dùng trứng gà nên là bánh béo ngậy cực kỳ ngon. Dễ làm mà giòn lâu thì mời các bạn cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 200g bột gạo lọc. Bột gạo nào cũng được hết á. Và đây là 100g bột năng. Đường thì mình dùng 150g tùy ý thích 300ml nước cốt dừa béo béo ngon ha. 2 cái trứng gà lớn hoặc là trứng vịt cũng được luôn, nhưng mà mình dùng cái size lớn nè, 2 cái này là 120g á. Thêm chút muối, ống vani. Rồi các bạn sẽ cho 200g bột gạo vào thau. Tiếp theo là 100g bột năng nè, 300ml nước cốt dừa, tỷ lệ mình dùng 1 bột và 1 nước cốt dừa luôn. Bánh này thì phải dùng nước cốt dừa nó mới béo ngon, nó mới đúng cái vị bánh miền Tây. Còn nếu mà các bạn giảm béo thì cũng có thể mình pha thêm nước lọc vô. Mình sẽ dùng tay mình nhồi đi để cho bột của mình nó nhanh dậy. Tại vì bột hơi đặc nè, khuấy nó cũng lâu lắm. Các bạn nhồi chút xíu khoảng 3 đến 5 phút ha. Bột nó nở nở lên chút thì bánh của mình nó mới ngon. Mình cứ nhồi giống như là nhồi bánh bò vậy đó, nhưng mà nó nhanh hơn. Nhồi động tác vậy nè, nhẹ nhẹ khoảng 5 phút rồi cái mình để qua một bên cho nó nghỉ. 2 cái trứng gà mình sẽ đập vào trong cái thau. Khuấy trứng thì các bạn nhớ là cái thau phải khô ráo, nó không có bị ướt nước ha. Cho hết vô luôn. Trứng gà, trứng vịt gì cũng ngon hết á. Thêm chút muối vô nè. Vani thì có thể dùng dạng bột hoặc là dạng nước, tùy ý thích. Đầu tiên các bạn dùng số 1 ở cái máy đánh trứng ha, để cho trứng này nó tan ra. Cái phần muối nó cũng tan. Vani giúp cho khử mùi trứng và giúp cho bánh của mình nó thơm hơn á. Bánh tráng kẹp dùng vani thì nó thơm lắm. Còn theo cái kiểu truyền thống mà làm bán hồi xưa các bạn đánh bằng tay là thường dùng dầu chuối. Nhưng mà mình thấy cái hương dầu chuối thích hợp với cái thức uống hơn, nên là mình dùng cái vani nó mới ngon. Rồi đường thì các bạn chia nhỏ ra mình cho vô. 150g này là bánh ngọt đậm đà luôn nha. Nếu mà bạn nào ăn ít ngọt thì giảm đường lại, không sao hết. Từ 100 đến 150g các bạn có thể tùy ý thích mà mình cho vô. Vừa cho thì mình vừa đánh nha. Khi mà đường tan hết rồi, bây giờ các bạn tăng tốc lên số cao nhất để mình đánh. Đánh vậy trong vòng 7 phút ha. Cái hỗn hợp trứng của mình nó bắt đầu nó sẽ tan và nó nhạt ra. Hồi nãy thì nó vàng, bây giờ nó nhạt, nó trắng lại vậy nè. Các bạn thấy những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó siêu mịn luôn á. Mình đánh nhiều nhiều để cho cái trứng này nó nở lên, nó nổi thì cái bánh của mình nó mới nổi ngon ha. Tiếp theo là mình cho cái phần bột hồi nãy nè, cho hết vào trong cái thau trứng luôn. Các bạn cũng đánh tốc độ chậm để cho trứng này nó hòa quyện vào trong cái hỗn hợp bột. Mình đánh vậy cũng giúp cho bột của mình nó dậy nhiều hơn, nó nở bong bóng ra đó. Làm kiểu này thì rất là nhanh. Còn nếu mà các bạn dùng tay mình đánh thì nó hơi lâu hơn chút, nhưng mà nó vẫn nở, vẫn ngon luôn ha. Đây bột của mình nó bắt đầu nó sủi lên vậy nè. Nó hơi lỏng lỏng chứ nó đừng có quá đặc. Đặc là ra cái bánh nó dày lắm. Rồi bây giờ mình cho vào đây thêm một ít mè đen. Các bạn không thích thì bỏ qua, có mè thì nó cũng thơm. Và cái bánh mà mình cuốn vô nhìn có mè nó cũng hấp dẫn hơn. Cho ít thôi, đừng có cho nhiều quá. Trộn thật là đều là bắt đầu mình đi nướng bánh được rồi. Mình chia sẻ cái khuôn bánh tráng kẹp nha. Khuôn này thì mình sẽ để cái phần sản phẩm bên góc trái video các bạn cứ bấm trực tiếp vào mình xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ ha. Mình bán có 100 mấy một cái khuôn chống dính tiện lợi với tay cầm bằng nhựa, không có nóng. Khuôn mới thì trước hết các bạn rửa sạch lau khô, sau đó mình quét sơn lớp dầu vào 2 cái mặt khuôn cho nó tốt hơn, cái lớp chống dính nó bám chặt. Làm nóng khuôn ở trên bếp nha, mình dùng bếp ga. Khi mà khuôn đã nóng rồi các bạn sẽ cho bột vô nè. Bột thì các bạn cho vô một ít ở chính giữa thôi. Và mình úp cái khuôn nhanh vô để cho cái bánh tráng này nó dẹp ra. Đừng có cho nhiều quá nó sẽ bị tràn Nhớ để ở mức lửa thấp thôi,
thấp nhỏ, đừng có cao quá. Lửa vừa vừa vậy đó thì bánh của mình nó mới chín vàng ngon và nó giòn lâu. Còn các bạn để lửa cao quá là nó sẽ bị khét á. Thì 1-2 cái đầu vậy đó thì các bạn cũng có thể canh chỉnh lửa. Mình dùng 2 cái chiếc đũa để quấn cái ống. Hoặc là các bạn dùng cái ống hút mà loại lớn mình quấn cũng được nữa. Nướng bánh ra là mình thấy nó giòn rụm luôn á. Và nhớ là khi mà bánh vừa chín các bạn quấn liền nha. Rồi mình hãy cho tiếp cái bánh kế vô để mình nướng. Chứ lấy nó ra khỏi là nó sẽ bị giòn liền, quấn lại nó bể. Cũng nướng tiếp ở mức lửa thấp thôi, cho bánh nó chín từ từ. Một cái bánh này cũng nhanh lắm. Nướng sơ qua là nó chín vàng liền rồi, các bạn đừng có để lâu nha. Khoảng chừng 2 phút thôi là nó chín nè. Để lâu quá là nó sẽ bị khét. Cái bánh mà càng vàng nhiều là nó giòn lâu, còn hơi trắng trắng thì nó sẽ mềm xốp. Đây bẻ cho các bạn xem nè. Bánh vừa nướng xong luôn, giòn rụm. Cái này hồi nãy mình nướng đầu tiên thử khuôn nên mình không có cuốn. Mà để nãy giờ nó vẫn giòn rụm vậy nè. Ngon quá chừng luôn ha. Bánh tráng cuốn siêu giòn, béo ngậy nước cốt dừa luôn á. Vừa nướng vừa ăn nó là ngon lắm. Quay trở lại ha. Bây giờ các bạn cứ tiếp tục mình nướng rồi cái mình cuốn, nhanh lắm, làm chút xíu là hết thau bột à. Bánh cuốn xong để qua một bên cho nó thoáng. Bánh này á, mà làm xong trong vòng tiếng đồng hồ các bạn phải cho vào trong cái bọc nha, chứ không thôi nó sẽ mềm. Nó giòn và nó cũng nhanh mềm lắm. Phải bảo quản kín á. Cái khuôn này mình thấy làm cũng dễ ha. Giống như là cái mình nướng lên nó thơm giống cái mùi bánh kẹp trái tim vậy đó. Mà pha bột này thì nó sẽ giòn. So với bánh kẹp trái tim thì nó xốp hơn. Đây bánh mình nướng xong rồi nè. Bột chưa có hết đâu, còn tới nửa thau bột lận á. Nhưng mà mình ngưng rồi. Cất vào tủ lạnh đi. Khi nào nướng nữa thì mình đem ra mình nướng. Để được khoảng 2 ngày ha. Chứ để lâu quá nó hôi bột. Bánh thơm phức luôn. Để lâu là nó sẽ bị mềm. Và nó xốp xốp. Còn các bạn nướng xong nó vừa nguội mình cất vào trong hộp hoặc là trong cái túi buộc kín lại liền. Thì mình ăn được 3 ngày, 4 ngày gì luôn, nó cũng không có bị mềm đâu. Hoặc là các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh nó cứ để ăn hoài luôn. Nó vẫn giòn ngon, nó không có bị mềm. Mà nó cũng không có bị hôi nước cốt dừa nữa. Bánh làm ngon mà cũng dễ thì các bạn cứ vào bếp làm thử cho cả nhà thưởng thức ha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng bấm đăng ký để xem các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ kênh mình. Và bấm vào góc trái video hoặc phần mô tả video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.